Hai. Thật sự tâm trạng của em bây giờ đang rất là vui và có một chút phấn khích khi đội tuyển Việt Nam đã được vào thẳng chung kết, và em hy vọng là trận chung kết lần này các anh sẽ chiến đấu thật là hết mình. Dù cho kết quả có như thế nào đi nữa thì các anh chính là những ngôi sao thể hiện cho tinh thần đoàn kết và bất khuất của con người Việt Nam, và hy vọng là các anh sẽ giành được cúp mang lại cho lịch sử bóng đá Việt Nam. Việt Nam vô địch. Chào. Ngày mai là U23 Việt Nam sẽ đá ở chung kết. Con xin ủng hộ Việt Nam và chúc U23 Việt Nam thành công nhé. Yeah, Việt Nam vô địch. Yeah. Xin chào các anh ở đội U23 Việt Nam. Ngày mai các anh vào trận chung kết rồi. Em hồi hộp quá, không biết kết quả sẽ ra sao đây. Nhân đây, em xin chúc các anh, những chiến binh ở đội U23 Việt Nam luôn đoàn kết, đủ sức khỏe, tự tin, bản lĩnh và ghi bàn chính xác, đá thủng lưới đội bạn. Đội U23 Việt Nam vô địch, đội U23 Việt Nam chiến thắng, đội U23 Việt Nam cố lên! Yeah! Chỉ còn vài giờ nữa thôi là chung kết đã diễn ra rồi. Em cũng như toàn thể nhân dân Việt Nam chúc các anh hãy tự tin này, bình tĩnh và chiến thắng để mang vinh quang về cho đất nước nhé. Fighting! Em chỉ muốn chúc các anh U23 Việt Nam ngày mai sẽ thi đấu thật tốt và mang cúp về cho nước nhà nhé. Em đã chuẩn bị sẵn đồ để ngày mai đi bão rồi. Sticker này, băng rôn này, cờ Việt Nam này, và cả áo Việt Nam nữa. Em chỉ muốn chúc ngày mai các anh sẽ thi đấu thật tốt nhé. Hello, mình là Đinh Thư. Và Đinh Thư xin gửi đến đội tuyển bóng đá U23 Việt Nam lời chúc sức khỏe và mong rằng các anh sẽ có một trận thi đấu trong buổi chung kết thật thành công và tốt đẹp các anh nhé. Mong rằng các anh sẽ mang cúp vàng, mang vinh quang và mang niềm tự hào lại cho toàn dân Việt Nam của chúng ta. Em nhất định sẽ có mặt trong trận bão lớn nhất lịch sử Việt Nam. Con xin chào. Con tên là Ngô Quốc Bảo. Con chúc các chú trong đội tuyển U23 ngày mai giành được chiến thắng trong trận chung kết. Việt Nam U5. Yeah! Yeah! Em xin gửi lời chúc chiến thắng đến toàn đội tuyển U23 Việt Nam. Các anh hãy thi đấu hết mình vì màu cờ sắc áo. Việt Nam quyết thắng! Hello! Hôm nay thì em chỉ muốn chúc các anh thi thật tốt và mang cúp vàng về cho Việt Nam. Đem một cái giải thưởng mà trước đây Việt Nam mình chưa có. Và các anh sẽ là niềm tự hào của đất nước đấy. Và chúc các anh thành công! Sướng qua bao nhiêu nọ, cha vua đất xây một non sông nước nào vào tay ra khát nước cho hôn bề chỉ cao hay đất rộng truyền thống dân tộc trong tim luôn khắc ghi bao lâu chiến đấu ta sẽ dũng một lý trí ông bà ta nói ăn quả nhà kẻ trồng cây câu hát ra tục ngữ ghi nhận mãi đến con cháu sau này. What's up? Dòng máu là không con rồng cho tiên tận mắt mọi tình yêu ta cùng nhau vươn lên và công hiến đoàn kết xây dựng đưa Việt Nam tỏa trên thế giới đứng trên đất quyết định đưa tay lên trả lời các tay pháp tới máu tỏa ra vàng cùng một trận trong máu đất Việt vào sinh ra tử sẵn sàng vững vàng tham đấu chiến let's do this together on to all of what I wanna say Việt Nam ta đây là vẫn chưa bầu trời hôm nay sao.